Thưa các bạn, video này tôi giới thiệu các bạn tất cả việc hàn, làm sạch với hàn, sơn tẩm, sấy, đánh đai và sơn hoàn chỉnhให้động cơ 315. Xin mời các bạn xem phần đầu tiên là phần hàn. Nào, xin mời các bạn xem tôi hàn cổ góp sau khi nó đã được làm hoàn chỉnh như này. Đây là quá trình hàn, tôi đang dùng cái ngọn lửa hàn là bằng ga, khí ga để hàn, để các bạn thấy được chi tiết rõ nét nhất cách hàn của tôi, và có thể nhìn video này và có thể làm được. Thì tôi đã chia sẻ hình ảnh này thật là cặn kẽ, tỉ mỉ để các bạn thấy các cách làm của tôi. Trên màn hình các bạn đang thấy là tôi đang dùng một cái thanh sắt để gạt cái mối hàn, đồng thời là tiếp nhựa thông vào trong mối hàn. Quá trình hàn làm sao cho hàn thành tiết ngấu ở trong chân nang, tiếp xúc với phiến góp thật tốt, nhưng không được phép để chạm chập nước chảy ở phía trong, để đảm bảo quá trình hàn được tốt. Khi để cái viền hàn có thể nằm xuống dưới mặt phẳng ngang, một góc khoảng 15 đến 20 độ thôi. Để khi ta hàn xong, quay lên phía trên thì thiết không thể chảy vào bên trong cổ góp, không gây chạm chập. Hàn và làm ngấu nhưng không được phép đùn đầy thiết thì sau vệ sinh rất là khó. Chính vì thế là khi hàn thiết nó ăn vào trong rồi thì ta dùng cái que gạt hết thiết nó phần thừa ra ngoài để tạo thành một phẳng tương đối. Các bạn xem ấy, tôi quẹt thiết đi quẹt thiết lại, rồi lại quẹt nhựa thông đưa vào. Cái thanh sắt để quẹt nhựa thông ấy, và khi nó bị nóng lên ấy, người ta dùng nhúng nó vào cái khay nước cho nó nguội đi. Khi lấy nhựa thông nó không bị tuột đi. Nếu không cái thanh mà sắt mà nóng đưa vào nhựa thông nó chảy ra thì nó không dính vào cái thanh sắt được. Thì rất đơn giản là nhúng nước cho nó nguội và xúc vào nhựa thông mà nó không bị chảy. Dùng nhựa thông để tạp vào chỗ phía mới hàn ấy, thì mới hàn nó sẽ trắng mà nó ngấu đẹp. Đấy, tiếc gì rất là cẩn thận, đi lại rất lâu mới được mới hàn, chứ không phải là đơn giản chúng ta nghĩ là cái quẹt phát là xong. Một cổ góp là tôi hàn khoảng là 3 tiếng, tổng cộng 230 phiến. Cái động cơ 315 này nó có 46 rãnh, mỗi một rãnh chứa 5 phân tử, nên là 46 rãnh bằng 230 rãnh, 230 phân tử. 230 phân tử tương ứng với 230 vòng dây, 230 vòng dây tương ứng với 230 phiến góp, và chúng ta đang hàn phiến góp chính là hàn các cái vòng nối tiếp của các vòng dây. Đấy. Quá trình hàn càng kỹ càng tốt, nhưng không được phép để lửa quá nóng. Nếu lửa quá nóng thì nó sẽ làm cháy với hàn, và ta hàn nó không ăn, và thiết nó không ngấm vào trong nữa. Muốn hàn lại thì phải xử lý, phải vệ sinh thật sạch sẽ lại và mới hàn lại được. Đấy. Chính vì thế nên duy trì nhiệt độ hàn là rất quan trọng. Khi hàn, người thợ hàn là phải biết được lúc nào mới hàn được, phải nấu và quay lên trên phía trên. Thời gian mà tôi đang quay đây các bạn, đây là thời gian thực. Tôi để thực tế để các bạn xem, để các bạn thấy được cái cách nào nó thật chi tiết để các bạn xem hiểu được. Nói chung video này phần hàn là quan trọng nhất. Phần nào cũng quan trọng, nhưng cái phần chính của video này là vẫn nói về hàn là nhiều hơn. Những cái ngấn mà chúng ta nhìn đen đen đấy là mica cách điện, hai phiến với nhau đấy. Sau này chúng ta vệ sinh đi
Giờ làm sạch cái chỗ đi thì cái mica sẽ nổi lên và hai cái phiến nó cách điện với nhau. Trông như thế thôi, nhưng mà sau khi hàn xong mà ta vệ sinh sạch đi để nó không bị chạm chập, và thử không chạm chập ấy, cũng mất khá nhiều công phu. Hàn vào rồi nhưng sau vệ sinh phải tháo hết và phải cọ hết sạch đi, chỉ còn lại đồng thôi, còn thiết nó ăn phía trong. Quá trình hàn này là phải hàn liên tục từ đầu tới đến cuối, không được bỏ dở. Bởi vì khi cổ góp nó nóng rồi thì mình hàn nó mới đều đều ăn như nhau, nếu không thì mình để nó bị nguội đi, thì sau khi ra nhiệt lại hàn nó các phần nối tiếp nó không ăn nó bị nham nhở, nó không tốt. Chính vì thế khi đã ngồi vào máy hàn nên là hàn cho đến khi là xong rồi thôi. Và để trợ lực cho cái việc lúc hỗ trợ cho cái việc lúc hàn tốt, thì trước khi mà hàn này thường nó để trong lò sấy ở nhiệt độ hơn trên 100 độ, khi ra ngoài nó còn dư đậu nóng, thế ta dùng hàn này xả vào và hàn thì nó rất là nhanh, đỡ được thời gian hàn nhanh hơn so với các cái phương pháp mà ta để nguội. Hàn đã kết thúc. Xin mời các bạn xem vệ sinh với hàn bằng cách nào nhé. Ở đây tôi dùng cái cưa sắt và vệ sinh tất cả cái phần thiếc hàn ở trên cái bề mặt hàn. Đấy, các bạn thấy đang dùng cái cưa đâu thì nó gạt bỏ hết cái phần thiếc thừa đi ra ngoài. Ta cưa đến khi nào đồng nó trơ ra, khi không được phép lạm dụng. Nếu anh cưa quá nhiều thì cổ góp mòn, mỗi lần làm nó sẽ mất một ít thì chả mất tí hết cái cổ góp. Chính như vậy khi anh cưa này như chỉ cưa cái đúng tầm vừa hết chiếc, tất nhiên nó cũng có sự mòn đồng một chút, nhưng không đến nỗi mà bị lạm dụng quá nhiều. Đây toàn bộ cái phần cổ góp vệ sinh xong nó rất là sạch và đẹp như này. Đấy. Thì dùng cưa sắt đấy các bạn, đấy trông như là cổ góp được tiện láng chứ không phải là dùng tay thủ công nhé. Làm thủ công nguội là phải rất là chuẩn như vậy. Sau khi vệ sinh sạch sẽ rồi thì bắt đầu là tiến hành dội sơn vào đây. Để dội sơn thì để dưới một cái khay để hứng sơn phía dưới, và dùng sơn đổ từ trên xuống, thì số sơn ở trên chảy xuống dưới khay này phải được múc trở lại để dội trên này. Các bạn xem tôi làm này, đấy, bắt đầu dội sơn. Dội sơn để đảm bảo cho các cái mối dây nó được băng cái điện ấy, nó ngấm sơn tuyệt đối. Muốn như vậy thì phải dội đi dội lại rất nhiều lần. Ở đây tôi dội đến 4-5 lần nữa các bạn, quay đi 4-5 lần vòng đấy. Trên video này chỉ thể hiện là cái thời gian nhất định thôi, không thể thể hiện đúng như thế thật được. Dội này dội đi dội lại rồi bao nhiêu càng nhiều càng tốt. Khu vực sửa chữa này thì mình cần dội nhiều hơn. Sau khi sơn hoàn chỉnh, chúng ta cho vào lò sấy đã khô, và đã khô rồi thì bắt đầu đưa ra, thì tiếp theo là chúng ta sẽ đánh đai. Và đây các bạn xem hình ảnh tôi đánh đai. Đánh đai cũng lại là một yêu cầu kỹ thuật rất là chuẩn mực, đó là anh phải đai làm sao cho đảm bảo cái chiều dày của cái đai chịu được cái lực quay và làm việc của máy, đồng thời cái dòng điện trong máy nó phát nóng, và cái tốc độ làm việc của máy nó chạy lúc nhanh lúc chậm, điều chỉnh theo thuật phụ tải và điều chỉnh theo chế độ làm việc, nó không bị bung ra, nó không bị đứt. Đó là một cái yêu cầu bắt buộc.
Dây đai ở đây chúng tôi dùng là sợi thủy tinh. Thủy tinh này nhập ở nước ngoài, bản thân nó tầm khi thành chất keo kết dính, nhiệt độ 155 độ tiêu chuẩn cấp F. Khi đai vào rồi thành một khối và cho vào sấy ở nhiệt độ 155 độ 10-12 tiếng thì cái đai kết cứng thành một khối rất là rắn chắc, bền vững và cách điện rất là tốt. Và đặc biệt cái đai này nó có ưu điểm là không nhiễm từ, nên nó được sử dụng rất là rộng rãi trong công nghiệp chế tạo cũng như sửa chữa máy điện. Cái động cơ tôi đang làm đây là động cơ của Italia sản xuất năm 2000. Tất cả các vật liệu mà chúng tôi sửa chữa cũng gần tương ứng với cái vật liệu nguyên thủy của nó, từ băng cho đến băng đai, đến sơn và cho đến các vật liệu phụ khác đều sử dụng gần giống với vật liệu chính của máy. Có thể đánh đai này nó cũng trông thì nó đơn giản đấy, nhưng mà khi quay và kéo cái cột băng hay là kéo cái lực nó thật căng và có rất nhiều vòng thì nó tạo thành cái lực tổng hợp lại rất là lớn, nên cái đai rất là căng. Và đặc tính của cái dây đánh đai này, khi mà mình đai nên nó nhiệt độ thường nó như thế này, nhưng khi cho vào nó sấy xong, sấy thì nó lại sau qua nhiệt độ thì nó kết cứng lại, thì nó lại co lại, nó tạo thành cái lực ép và bám rất chắc vào cái bộ dây một cần đánh đai. Có thể đánh đai này phải đòi hỏi kỹ thuật là bảo đảm chiều rộng, chiều cao, độ dày của đai, nhưng mà phải nào nó không cao hơn cái mặt của lõi sắt. Đấy, tôi lấy trước cái áp và đo các bạn xem là thấy nó còn thấp thì vẫn còn đai thêm, khi nó bằng hoặc nhỏ hơn một chút so với bề mặt của lõi sắt thì được, nếu cao hơn thì không thể được, không thể lắp được vào phần siêu to được. Mỗi phần đều có một kỹ thuật riêng của nó, tôi cố gắng chia sẻ với các bạn những cái chi tiết nhất, những cái thực nhất để các bạn biết. Với các bạn, đấy, tôi đã đai xong, hình dáng nó như này, trông nó cũng đã gọn. Khi đai xong không phải thế này cho nó sấy, mà phải sơn cái đai này để cho nó có sơn cấp ép đồng bộ toàn bộ với cả cái dây của cái máy điện nguyên thủy. Tiếp theo các bạn xem tôi sẽ sơn cái đai này. Đây là hình ảnh tôi cắt sơn cái đai này. Thì cần dùng chổi sơn cắt đi cắt lại khoảng là 2-3 lượt cho nó bám chiều dày, càng dày càng tốt. Thì sau cái màng sơn nó dính ở trên đó mà nó tạo thành cùng với cái đai thành cái màu rất đẹp, màu vàng ánh sáng. Cái đai sẽ được sơn xong. Và sau khi đã sơn đai và cho vào trong lò sấy 155 độ sau 10-12 tiếng. Tiếp theo đưa ra sơn phủ và cái phản ứng của động cơ điện một chiều 315 kW này được tôi sơn phủ với điện. Các bạn nhìn trông nó như mới và được tân trang một cách rất đẹp về hình thức cũng như là kỹ thuật, đảm bảo tương đương gần như mới, có thể chạy vài năm không hỏng. Các bạn theo thực tế tôi đã làm hầu hết là như vậy. Thưa các bạn, tôi giới thiệu các bạn toàn bộ cách hàn, đánh đai, sơn, tẩm sấy, hoàn chỉnh, sửa chữa motor phản ứng động cơ điện một chiều 315 kW của Italia. Rất mong được quý vị và các bạn ủng hộ kênh bằng cách đăng ký kênh, like và chia sẻ, cũng như nhận xét kênh của tôi từng ngày một tốt hơn. Xin cảm ơn quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào video tiếp theo. Xin chào các bạn.